Cố gắng kiếm tiền cũng chỉ vì vợ, vì con, để sau này tụi nhỏ có một tương lai đàng hoàng. Chứ nếu mà sống một mình á, thì 30.000 một suất cơm là xong. Nghe có vẻ buồn cười, nhưng nó đau tận ruột. Đàn ông mà, không ai sinh ra đã muốn gồng gánh, bươn trải từ sáng sớm tới tối mịt. Không ai sinh ra đã muốn đếm từng đồng lương cho vừa tiền sữa, tiền học, tiền viện phí, tiền điện nước. Nhưng vì ai? Vì những người phía sau mình, vì ánh mắt của đứa con khi hỏi: ba ơi, khi nào mình mua được chiếc xe đạp mới? Vì giấc ngủ yên bình của người vợ, không phải lo hôm nay còn tiền chợ không. Nhiều lúc mệt muốn gục, nhiều lúc áp lực muốn buông. Nhưng nhìn lại, nếu mình không đứng vững thì ai sẽ thay mình lo cho gia đình đây? Đàn ông không sợ khổ, chỉ sợ sống vô nghĩa. Cố gắng không phải để oai, mà để sau này con cái không khổ như mình từng khổ.